Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, mẹ con cô đã dậy từ rất sớm. Bầu trời vừa sáng. Không khí ngoài sân vẫn còn chút dịu nhẹ trước khi cái nắng mùa hè bắt đầu phủ xuống khắp vùng đất khô cằn này. Nhưng Sakina không có thời gian để nghỉ ngơi. Bởi hôm nay, cô có một việc rất quan trọng phải làm. Cô đã đặt một xe cát cho mảnh đất mới của mình. Đó không chỉ là một chuyến xe chở vật liệu xây dựng, mà là dấu hiệu cho thấy căn nhà mới của mẹ con Sakina đã thật sự bắt đầu được chuẩn bị. Từ lâu, Sakina vẫn luôn mong có một nơi ở ổn định hơn. Một căn nhà có nền chắc chắn. Nhưng ước mơ ấy giờ đây không còn là chuyện có thể làm từ từ. Bởi thời gian của Sakina đã không còn nhiều. Karim đã bán căn nhà hiện tại cho một người khác. Và Sakina chỉ còn khoảng 2 tháng để dọn đi. 2 tháng, nghe thì có vẻ không quá ngắn. Nhưng để san đất, mua vật liệu, dựng tường, làm nền và xây được một mái nhà đủ để mẹ con cô trú ngụ, đó là một khoảng thời gian đầy áp lực. Sakina hiểu rằng cô không thể chờ đợi thêm nữa. Nếu không bắt đầu ngay từ hôm nay, có thể sẽ đến một ngày cô và các con phải đứng trước căn nhà cũ, không biết phải đi đâu. Vì vậy, ngay từ sáng sớm, Sakina đã tranh thủ dọn dẹp khoảng sân mới. Cô nhìn quanh mảnh đất. Có những chỗ đất còn lồi lõm. Mỗi thứ đều cần được dọn đi, để xe tải có thể vào đổ cát đúng vị trí. Không có nhiều người hỗ trợ. Chỉ có Sakina, nhiếp ảnh gia, và sự cố gắng của một người mẹ đang phải tự xoay sở cho tương lai của các con. Hakan vẫn ở gần mẹ. Cậu bé còn quá nhỏ để hiểu rằng mỗi bao cát, mỗi viên gạch, mỗi khoảng đất được dọn sạch hôm nay đều đang dần tạo nên một mái nhà cho mình. Với Sakina, đây là một bước đi rất lớn. Cô vừa làm việc, vừa nhìn về phía con. Bởi dù bận đến đâu, người mẹ ấy vẫn không thể rời mắt khỏi đứa trẻ mới vừa khỏe lại sau những ngày bệnh. Một lúc sau, từ xa, tiếng động cơ xe tải vang lên. Chiếc xe chở cát cuối cùng cũng đã đến. Sakina lập tức bước ra ngoài. Có lẽ trong khoảnh khắc nhìn thấy xe cát tiến vào con đường nhỏ, cô vừa mừng, vừa lo. Mừng vì kế hoạch đã có thể tiếp tục, nhưng cũng lo vì từ đây, mọi thứ sẽ không còn là dự định nữa. Một khi cát đã được đổ xuống, cô phải tiếp tục mua gạch, phải tính nền nhà, phải tính tường rào. Người tài xế hỏi Sakina muốn đổ cát ở đâu. Cô cẩn thận chỉ dẫn. Sakina hướng dẫn người tài xế đổ cát xuống đúng vị trí mình đã tính trước. Từng khối cát lớn từ thùng xe trút xuống. Âm thanh cát vang lên giữa khoảng đất trống. Đó là âm thanh của vật liệu. Nhưng với Sakina, nó còn giống như âm thanh của hy vọng. Bởi từ hôm nay, mảnh đất này không còn chỉ là một khu đất trống. Nó đã bắt đầu có dấu hiệu của sự sống. Có thể không ngay ngày mai. Có thể Sakina vẫn còn phải chờ đợi, xoay sở và tiết kiệm thêm rất nhiều. Nhưng căn nhà mới đã không còn là một giấc mơ quá xa. Đứng trước đống cát vừa được đổ xuống, Sakina có lẽ cũng nghĩ đến căn nhà hiện tại, nơi cô đã sống cùng các con qua rất nhiều chuyện. Nơi từng là chỗ trú ngụ của mẹ con cô trong những ngày đầy lo lắng. Nhưng giờ đây, căn nhà ấy đã được Karim bán cho người khác. Sakina biết mình không thể níu kéo mãi. Cô không thể chờ đến khi bị thúc ép rời đi mới bắt đầu tìm đường cho mình và các con. 2 tháng là khoảng thời gian ngắn ngủi, nhưng Sakina sẽ phải biến 2 tháng ấy thành từng ngày làm việc không ngừng nghỉ. Sẽ phải tiếp tục làm mọi cách để Hakan và các con có một nơi để trở về. Sakina đã có thêm lý do để tiếp tục cố gắng. Bởi đối với một người mẹ như cô, xây nhà không chỉ là xây gạch và xi măng, mà là xây một nơi an toàn, xây một tương lai và xây một mái ấm, để các con không còn phải sợ hãi trước bất kỳ cơn giông nào của cuộc đời. Sau đó, Sakina gửi Hakan cho vợ của người hàng xóm trông giúp. Trước khi đi, cô vẫn không quên dặn dò đôi điều về cậu bé. Hakan còn nhỏ, lại vừa trải qua những ngày không được khỏe. Dù chỉ rời con trong một khoảng thời gian ngắn, Sakina vẫn không thể hoàn toàn yên tâm. Nhưng hôm nay, cô có một việc không thể trì hoãn. Cô cần lên núi nhặt củi khô. Ở vùng đất này, củi không chỉ là những cành cây đã khô đi giữa nắng gió. Đó là chất đốt cho những bữa cơm, là hơi ấm cho những đêm lạnh,
là thứ giúp một người mẹ có thể nấu nướng, đun nước, giữ cho căn nhà nhỏ luôn có hơi người. Vì vậy, Sakina cùng nhiếp ảnh gia bắt đầu đi về phía núi. Con đường lên núi không hề bằng phẳng. Đá vụn nằm rải rác dưới chân. Những bụi cây khô chen kín hai bên lối đi. Mặt trời vẫn gay gắt, nhưng trên cao, gió núi thổi mạnh hơn, mang theo mùi cỏ khô và đất đá quen thuộc. Sakina biết rằng chỉ ở trên núi, cô mới có thể tìm được nhiều củi khô. Những cành cây đủ lớn. Những thân gỗ đã khô từ lâu, có thể đem về dự trữ cho những ngày bận rộn phía trước. Cô quay sang nhờ nhiếp ảnh gia đặt giúp một chiếc xe tải. Sakina muốn nhặt thật nhiều củi. Không phải chỉ vài bó nhỏ đủ dùng cho 1-2 ngày, mà là một lượng củi có thể để dành lâu hơn. Bởi cô hiểu rằng thời gian tới, cuộc sống của mình sẽ còn bộn bề hơn rất nhiều. Mảnh đất mới cần xây dựng. Còn căn nhà hiện tại mà mẹ con cô chỉ còn ít thời gian để ở lại. Giữa quá nhiều công việc đang chờ đợi, Sakina không biết khi nào mình mới có thể trở lại núi để nhặt củi. Vì vậy, cô tranh thủ làm ngay hôm nay. Từ sớm, Sakina đã mang theo chiếc cưa. Cô đi sâu hơn vào những khu có nhiều cây khô. Không phải cành nào cũng có thể dùng. Có những cành đã mục nát. Có những thân cây quá nhỏ, không đủ để giữ lửa lâu. Sakina phải lựa những phần gỗ khô, to và chắc hơn. Rồi cô cúi xuống, dùng cưa cắt từng đoạn. Tiếng lưỡi cưa nghiến vào gỗ vang lên giữa khoảng núi vắng. Công việc ấy không hề nhẹ nhàng. Mỗi lần kéo cưa, đôi tay Sakina lại phải gắng thêm một chút. Mồ hôi thấm cả cơ thể. Bụi gỗ bám vào quần áo. Những đoạn củi vừa cắt xong cũng phải được kéo lại, gom thành từng bó để chuẩn bị mang xuống núi. Với nhiều người, đây có thể là công việc quá nặng nhọc. Nhưng Sakina dường như đã quen với nó. Cô sinh ra trong một gia đình du mục. Từ nhỏ, cuộc sống của cô đã gắn với núi rừng, với nắng gió, với những ngày phải tự tay làm mọi thứ để có thể sinh tồn. Ở nơi này, trẻ con lớn lên không chỉ bằng những bài học trong sách vở, mà còn bằng việc biết tìm nước, biết nhóm bếp, biết đi trên những con đường núi gập ghềnh. Và biết rằng, muốn có một cuộc sống tốt hơn, đôi tay mình phải làm việc từ rất sớm. Có lẽ vì thế, dù mệt, Sakina vẫn không dừng lại. Cô tiếp tục chọn cây, tiếp tục cưa, tiếp tục gom củi. Khung cảnh ấy khiến Sakina nhớ đến Zoya. Cô con gái từng nhiều lần đi cùng mẹ lên núi nhặt củi. Có lẽ Zoya từng bước trên chính những con đường này. Từng đứng cạnh mẹ, nhìn mẹ cưa những thân cây khô. Từng phụ nhặt những cành nhỏ hơn, rồi lặng lẽ chất chúng thành từng bó. Nhắc đến Zoya, Sakina lại nhớ đến tất cả các con của mình. Zoya, Rachel, Asam và Hakan. Cuộc đời Sakina dường như luôn gắn liền với các con. Mọi quyết định cô đưa ra, mọi công việc cô làm, mọi nỗi đau cô cố gắng chịu đựng, đều có bóng dáng của các con trong đó. Cô lên núi nhặt củi cũng vì các con. Cô cố xây một căn nhà mới cũng vì các con. Cô chịu nắng, chịu mệt, chịu những lời nói làm tổn thương mình, cũng chỉ vì mong các con có một nơi để lớn lên bình yên hơn. Có những lúc đứng giữa núi rừng rộng lớn, Sakina có lẽ cũng nhớ về những lựa chọn của chính mình. Cô từng kết hôn với Karim, dù cha mẹ ruột đã phản đối. Khi ấy, có lẽ Sakina đã tin vào cảm xúc của mình. Tin rằng mình có thể đi cùng người đàn ông ấy qua những khó khăn. Nhưng cuộc sống sau này lại không đi theo điều cô từng mong đợi. Những tranh chấp, những lần bị đe dọa phải rời khỏi nhà, những ngày lo lắng cho các con. Tất cả khiến Sakina hiểu rằng có những lựa chọn, dù bắt đầu bằng hy vọng, vẫn có thể để lại những hệ quả rất dài về sau. Nhưng Sakina không còn dành quá nhiều thời gian để trách bản thân. Bởi phía trước cô vẫn là những việc phải làm. Cô không thể quay lại sửa quá khứ. Nhưng cô có thể cố gắng xây dựng tương lai cho các con từ chính mảnh đất đang có trong tay. Sakina cũng hiểu Ali đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn trong cuộc hôn nhân hiện tại. Giữa Ali và người vợ mới, dường như vẫn còn nhiều điều chưa thể tìm được tiếng nói chung. Những bất đồng cứ liên tiếp xuất hiện. Và Sakina không muốn sự hiện diện của mình trở thành lý do khiến mọi chuyện giữa họ thêm căng thẳng. Bởi vậy, cô hạn chế nhờ Ali giúp đỡ. Chỉ khi tình huống thật sự cần thiết, nhất là những việc liên quan đến Hakan, Sakina mới gọi cho Ali. Không phải vì cô không cần hỗ trợ, mà vì cô hiểu Ali cũng có gia đình riêng và những áp lực riêng. Cô không muốn bất kỳ ai có thể nói rằng mình đang làm ảnh hưởng đến cuộc sống của Ali. Trong lòng Sakina,
Ali vẫn là cha của Hakan. Và cô chỉ mong khi Hakan cần cha, Ali có thể ở đó. Còn những việc khác, Sakina sẽ cố gắng tự gánh lấy. Như cách cô vẫn đang làm hôm nay. Sau nhiều lần đi lên rồi lại đi xuống, Sakina đã gom được khá nhiều củi. Những đoạn gỗ lớn được xếp riêng, những cành nhỏ được buộc thành bó. Dù lưng áo đã ướt mồ hôi, bàn tay cũng đã mỏi rã rời, cô vẫn cố gắng không bỏ sót bất cứ phần củi tốt nào. Bởi Sakina hiểu, mỗi bó củi mang về hôm nay sẽ giúp cô bớt đi một phần lo lắng trong những ngày tới. Một lúc sau, chiếc xe tải mà Sakina nhờ nhiếp ảnh gia đặt cũng đến. Mọi người bắt đầu chất củi lên xe. Từng bó được nâng lên, từng đoạn gỗ được sắp xếp cẩn thận để không rơi ra trên đường về. Công việc kéo dài cho đến khi bầu trời dần đổi màu. Ánh nắng chói chang của buổi trưa đã lùi xa. Hoàng hôn bắt đầu phủ xuống những ngọn núi. Trời cũng dần tối. Sakina nhìn chiếc xe đầy củi khô. Có lẽ trong lòng cô vừa mệt, vừa nhẹ nhõm. Ngày hôm nay, cô đã làm được thêm một việc quan trọng. Chưa phải là xây xong nhà, chưa phải là giải quyết hết mọi khó khăn, nhưng ít nhất cô đã chuẩn bị được củi cho những ngày sắp tới. Và giữa những tháng ngày phải tự mình chống chọi với quá nhiều áp lực, một xe củi đầy cũng giống như một lời nhắc nhở nhỏ rằng Sakina vẫn đang tiến về phía trước, chậm rãi, vất vả, nhưng chưa từng buông tay trước cuộc đời. Khi trở về đến nhà, Sakina bắt đầu đưa toàn bộ số củi khô vừa nhặt được xuống sân. Sau một ngày dài trên núi, những bó củi ấy không chỉ là nhiên liệu cho căn bếp nhỏ, mà còn là sự chuẩn bị cho những ngày phía trước, khi cô sẽ còn phải bận rộn với mảnh đất mới, với căn nhà đang chờ được xây dựng và với biết bao công việc của một người mẹ. Một lúc sau, Sakina nhờ người hàng xóm đưa Hakan về. Ở nơi này, tình làng nghĩa xóm vẫn giữ được sự gần gũi rất đáng quý. Mọi người giúp nhau trông con, giúp nhau khi có việc gấp. Và đôi khi, chỉ một lần đưa đón hay trông nom một đứa trẻ cũng đã trở thành sự sẻ chia lớn lao trong những ngày khó khăn. Sakina luôn trân trọng điều đó. Mỗi lần lên thành phố, nếu có thể, cô thường mua vài món quà nhỏ gửi tặng hàng xóm. Đó là cách Sakina bày tỏ lòng biết ơn đối với những người vẫn âm thầm hỗ trợ mẹ con cô. Cô gái hàng xóm cũng không vội rời đi. Thấy Sakina còn đang tất bật ngoài sân, cô ở lại phụ gom củi. Hai người cùng nhặt từng đoạn gỗ, rồi xếp gọn vào một góc sân. Công việc tưởng như đơn giản, nhưng sau nhiều chuyến lên xuống núi, đôi chân Sakina đã bắt đầu mỏi rã rời. Cô khẽ nói với nhiếp ảnh gia rằng đầu gối mình hơi đau. Có lẽ cả ngày phải đi trên đường dốc, kéo củi và mang vác nặng đã khiến cơ thể cô không còn chịu nổi như lúc sáng. Nhưng Sakina vẫn không than phiền nhiều, bởi trong lòng cô vẫn còn một điều lớn hơn tất cả sự mệt mỏi ấy. Đó là căn nhà mới. Sakina nói với nhiếp ảnh gia rằng cô muốn ngôi nhà tiếp theo phải đẹp hơn, phải là một mái ấm đúng nghĩa cho các con, một nơi đủ vững vàng để Hakan lớn lên, một nơi để Zoya, Asam và Rachel có thể trở về, và là nơi Sakina không còn phải sống trong nỗi lo bị đẩy đi bất cứ lúc nào. Sau một lúc làm việc, Sakina mời cô gái hàng xóm ở lại ăn tối. Bữa cơm chỉ có những món đơn giản, không cầu kỳ. Nhưng trong căn nhà nhỏ ấy, giữa mùi củi khô, tiếng trẻ con và sự chân thành của những người hàng xóm, Sakina vẫn cảm nhận được một chút ấm áp. Có lẽ chính những điều bình dị như vậy đã giúp cô có thêm sức mạnh để tiếp tục đi qua những ngày tháng đầy khó khăn phía trước.